Ở tập trước sau khi khám phá núi lửa Dương Minh Sơn vẫn còn đang thở, và một thác thập phần huyền ảo trong màn hơi nước như một dải lụa sống, mờ ảo, đẹp đến mức khiến người ta ngẩn ngơ. Nhưng để hiểu vì sao vùng này quanh năm như được phủ bởi một làn sương ẩm ấm, ta phải đi lên phía Bắc, nơi đất trời chưa bao giờ thực sự nguội lạnh. Suối nước nóng Bắt Đầu, di sản núi lửa giữa lòng thành phố. Bắt đầu, khi nhìn từ trên cao, ta thấy những lớp hơi trắng mỏng như mây vờn quanh dòng suối xanh ngọc. Đây chính là trái tim địa nhiệt của Đài Bắc. Nép mình dưới chân núi Dương Minh Sơn, suối nước nóng Bắt Đầu là món quà quý giá mà thiên nhiên ban tặng cho Đài Bắc. Nằm trọn vẹn trong vùng núi lửa Đại Đồn hùng tráng, Bắt Đầu sở hữu nguồn suối khoáng nóng tự nhiên được hình thành từ hàng nghìn năm trước, mang hơi thở của địa nhiệt sôi động. Suối nước nóng nơi đây nổi tiếng với giá trị thư giãn tuyệt vời và mang lại những lợi ích thần kỳ cho sức khỏe. Với truyền thống tắm suối khoáng lâu đời, Bắt Đầu đã trở thành điểm đến quen thuộc của người dân địa phương và du khách quốc tế. Kể từ khi Nhật Bản chọn nơi đây làm kinh đô vào cuối thế kỷ 19, suối nước nóng Bắt Đầu Đài Loan đã thu hút hàng triệu lượt khách thăm mỗi năm, mang đến những giây phút thư giãn tuyệt vời cho mọi người. Suối nước nóng Bắt Đầu Đài Loan không chỉ có một mà có nhiều loại suối nước nóng khác nhau. Mỗi loại sở hữu những đặc tính riêng biệt, mang đến trải nghiệm độc đáo cho từng du khách. 3 loại suối nước nóng nổi bật nhất tại Bắt Đầu bao gồm: suối nước nóng Lưu Huỳnh Xanh là loại nổi tiếng nhất ở Bắt Đầu. Làn nước mang sắc xanh ngọc bích lấp lánh, đặc biệt còn phát sáng dưới ánh mặt trời, tạo nên một khung cảnh tuyệt vời và kỳ ảo. Đây là loại suối thường được lựa chọn bởi những ai muốn tìm kiếm sự thư giãn và vẻ đẹp tự nhiên. Suối nước nóng Lưu Huỳnh Trắng là loại suối phổ biến và được nhiều du khách yêu thích. Với nước suối màu trắng đục, đậm đặc khoáng chất, suối nước nóng này không chỉ mang lại cảm giác thư thái mà còn giúp cải thiện sức khỏe, giúp làn da mềm mại và khỏe mạnh hơn. Suối nước nóng Lưu Huỳnh Sắc là sự lựa chọn lý tưởng cho những ai muốn chăm sóc làn da. Nước suối trong veo như nước trắng nhưng lại chứa hàm lượng sắt cao, mang đến tác dụng phục hồi và nuôi dưỡng da, giúp làn da sáng mịn và tươi trẻ hơn. Trải nghiệm cốt lõi của suối nước nóng Bắt Đầu chính là việc ngâm mình trong làn nước khoáng, nóng tự nhiên. Nhiệt độ trung bình của nước dao động từ 42 đến 80 độ C, mang lại tác dụng tuyệt vời trong việc cải thiện lưu thông máu, giảm đau nhức cơ bắp và xua tan mệt mỏi. Một số khu vực ở Bắt Đầu có nước suối trong veo, nhẹ nhàng bao phủ cơ thể, trong khi những khu vực khác lại có nguồn nước hơi đục, giàu khoáng chất hơn, mang lại cảm giác mềm mịn cho làn da. Bên cạnh đó, khi tắm suối nước nóng Bắt Đầu Đài Loan, du khách còn được tận hưởng mùi hương nhẹ nhàng của khoáng chất lưu huỳnh, giúp kích thích các giác quan và đưa bạn vào trạng thái thư giãn tuyệt đối. Một trong những lợi ích đầu tiên là giúp lưu thông khí huyết, mạch máu, giúp làn da trở nên hồng hào và khỏe mạnh hơn. Đặc biệt, những ai đang gặp phải tình trạng da xỉn màu sẽ cảm thấy rõ rệt sự thay đổi sau khi ngâm mình trong suối nước nóng. Bên cạnh đó, suối nước nóng Bắt Đầu còn tăng cường hệ miễn dịch, sức đề kháng của cơ thể, nhờ chứa các khoáng chất có lợi. Suối nước nóng có thể giúp cơ thể chống lại các tác nhân gây bệnh như cảm cúm hay sốt. Ngoài ra, việc ngâm mình trong nước suối nóng sẽ giúp giảm căng thẳng, thư giãn cơ bắp và xoa dịu những cơn đau nhức, đặc biệt là đối với những người thường xuyên làm việc căng thẳng. Với những lợi ích tuyệt vời mà suối nước nóng Bắt Đầu Đài Loan mang lại, đây chắc chắn là điểm đến không thể thiếu trong hành trình khám phá Đài Loan. Điều đặc biệt Bắt Đầu chính là suối khoáng duy nhất trên thế giới có loại đá Beitou khoáng chất chỉ tìm thấy tại đây. Người Đài hay nói vui, Bắt Đầu là nơi thành phố thở ra khói. Nhưng với khách du lịch, đây là một nơi vừa thư giãn, vừa có thể cảm nhận sức mạnh của trái đất ngay dưới chân mình.
Và từ vùng suối nóng này, chỉ cần đi thêm chút nữa, bạn sẽ chạm tới một trong những điểm ngắm Đài Bắc đẹp nhất. Tượng Sơn, ngọn núi nhỏ nhưng là nơi cho tầm nhìn lớn nhất. Trên vệ tinh, khu vực này chỉ là một dải rừng nhỏ nằm cạnh Đài Bắc 101. Nhưng với chỉ 20 đến 30 phút trekking, bạn sẽ đứng ở vị trí mà cả thế giới dùng để chụp ảnh postcard Đài Bắc. Ngọn núi cao khoảng 183 m với cung đường bậc thang dài khoảng 1,5 km. Tên gọi núi voi bắt nguồn từ việc ngọn núi có hình dáng giống một chú voi đang nằm. Núi Tượng Sơn còn được gọi là một trong tứ thú sơn thuộc hệ thống núi đá sa thạch Nam Cương. Hệ thống núi Nam Cương dài khoảng 7 km đi bộ, gồm núi Hổ, núi Báo, núi Sư Tử, núi Voi, núi Ngón Cái, núi Nam Cương và đỉnh 95. Toàn bộ cung đường này đều cho tầm nhìn tuyệt vời ra quang cảnh thành phố Đài Bắc. Cung đường đi lên núi Tượng Sơn chỉ là một đoạn rất nhỏ của hệ thống núi Nam Cương, được nhiều người dễ dàng chinh phục hơn nhiều so với các cung đường còn lại. Xung quanh lại nhiều cây xanh bóng mát và có thể ngắm toàn cảnh Đài Bắc tuyệt đẹp từ xa. Đài Bắc 101 nổi bật như một mũi tên vươn lên bầu trời. Đêm xuống, ánh đèn thành phố trải dài như một dòng suối ánh sáng. Tượng Sơn là nơi thiên nhiên và đô thị chạm nhau hoàn hảo cho những ai muốn cảm nhận Đài Bắc theo cách gọn nhất, đẹp nhất. Nhưng nếu muốn tìm cảm giác cổ xưa hơn, tĩnh lặng hơn, ta sẽ phải đi xa khỏi đường chân trời. Bình Khê, Cửu Phận, miền núi cổ vẫn thắp sáng giữa bầu trời. Từ vệ tinh nhìn xuống, Bình Khê, Cửu Phận nằm nép mình giữa các dãy núi như những giọt sáng nhỏ. Nhưng khi đặt chân đến, cảm giác như bước vào một thế giới khác. Cửu Phận, ngôi làng cổ ven núi, với những con đường bậc thang, quán trà đỏ đèn lồng, từng là mỏ vàng phồn thịnh. Cảnh quan vừa mộc mạc, vừa huyền ảo như bước ra từ phim hoạt hình. Bình Khê, thung lũng nơi du khách thả đèn trời cầu may. Những chiếc đèn lồng bay lên và tan dần giữa núi và biển, tạo nên hình ảnh mà dù nhìn từ mặt đất hay từ không trung đều đẹp đến xúc động. Hai vùng này là lát cát cho thấy Đài Bắc không chỉ có hiện đại mà còn lưu giữ những lớp ký ức rất sâu, rất xưa. Khi zoom ngược trở lại bản đồ vệ tinh, ta thấy rõ Đài Bắc không chỉ là thành phố của công nghệ và tốc độ mà còn là thành phố được bao bọc bởi thiên nhiên. Núi lửa, suối nóng, thác nước, rừng xanh, làng cổ, biển xa. Tất cả kết hợp lại thành một hệ sinh thái sống động, khuấy động năng lượng cho cả vùng Bắc Đài Loan. Hành trình hôm nay chỉ là một phần nhỏ của thiên nhiên Đài Bắc. Và trong tập sau, chúng ta sẽ tiếp tục khám phá Đài Loan từ trên cao hòn đảo xinh đẹp, một trong 4 con rồng châu Á.